Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của tuyệt thế Đường Môn 2, đường chủ Minh Đức Đường của đế quốc Nhật Nguyệt đã đến học viện Sử Lai Khắc để lấy lại thanh thẩm phán chi kiếm trước đó đã bị Huyền Lão lấy đi. Thế nhưng, gã ta không những không đạt được mục đích, trái lại còn tổn thất chính kiện hồn đạo khí và đi về tay không. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Khi ấy, tông chủ Bản Thể Tông dẫn theo hơn 20 cường giả cấp bậc hồn đấu la và phong hào đấu la đến học viện Sử Lai Khắc muốn mang Hoắc Vũ Hạo đi, thế nhưng dưới uy áp mãnh liệt của Mục Lão, toàn bộ những người kia đã phải quay đầu trở về. Cũng trong lúc ấy thì đường chủ Minh Đức Đường, thân là phong hào đấu la Kính Hồng Trần, đã sử dụng hồn đạo khí che giấu hơi thở của mình để quan sát trận đấu kia. Tuy nhiên, ông ta không ngờ rằng đã bị Huyền Lão phát hiện ra. Khi đã đuổi được cường địch thì Kính Hồng Trần cũng được Huyền Lão mời vào Hải Thần Các. Kính Hồng Trần lúc này có chút chần chờ. Hải Thần Các là vào thì dễ mà đi thì khó. Thấy vậy, Huyền Lão lớn tiếng nói: "Thế nào? Đường Đường là đường chủ Minh Đức Đường, vậy mà không dám bước vào cửa của Hải Thần Các chúng ta sao? Đã vậy thì ngươi còn đến đây làm gì nữa?" Kính Hồng Trần nhíu mày, nếu xét về mặt kiêu ngạo, lão ta thậm chí còn cao hơn cả Đấu Bất Tử tông chủ Bản Thể Tông nữa. Nhưng sở dĩ đến tận lúc này gã mới xuất hiện cũng vì không muốn biện đặt cùng phía với Bản Thể Tông, tránh làm bản thân mình bị yếu thế. Song khoảnh khắc nghe Huyền Lão nói khích một câu, liền cười ha hả bước vào Hải Thần Các. Tiếp theo, Đấu Bất Tử cùng Huyền Lão đấu võ mồm về sức mạnh giữa hồn sư và hồn đạo sư trong tương lai. Phong vong một hồi, rốt cuộc y cũng lộ ra mục đích chính khi đến đây, đó là muốn lấy lại thanh thẩm phán chi kiếm. Nghe vậy, Huyền Lão thản nhiên nói: "Chỉ cần các ngươi có thể giúp đệ tử Mã Tiểu Đào của chúng ta khôi phục bình thường, ta sẽ trả lại đồ cho ngươi." Sắc mặt Kính Hồng Trần lên trầm xuống, gã lớn tiếng đáp: "Huyền Lão, ông không thể nói như thế, bên phía học viện chúng ta còn có mấy đệ tử tinh anh bị trọng thương, chuyện này chúng ta còn chưa tìm các ngươi đòi bồi thường nữa." Huyền Lão lạnh nhạt nói: "Mấy tên đệ tử đó làm sao có thể so được với Tiểu Đào? Mã Tiểu Đào chính là người kế nhiệm chức viện trưởng tiếp theo của học viện chúng ta, chưa tới 20 tuổi mà tu vi đã gần đến bậc hồn thánh, hơn nữa còn có thú vũ hồn cao cấp nhất, mà học viện chúng ta dĩ nhiên sẽ không cướp đoạt đồ của các ngươi. Chẳng qua vì tình huống của Tiểu Đào có chút đặc biệt, vũ hồn của nó đã bị biến dị đến mức hôn mê bất tỉnh. Khi nào chúng ta nghiên cứu được phương pháp chữa trị thì sẽ trả chuôi kiếm này về cho các ngươi." Kính Hồng Trần trong mày nói: "Nếu ta dùng thứ có giá trị đổi lấy nó thì sao?" Huyền Lão lạnh lùng lên tiếng: "Ta nói rồi, ta giữ thanh kiếm này lại chỉ vì nghiên cứu vũ hồn bị biến dị của Tiểu Đào." Hết cách, Kính Hồng Trần lại nói muốn trực tiếp đi gặp Mã Tiểu Đào để xem xét. Huyền Lão đồng ý dẫn hắn ta đến tầng 2 của Hải Thần Các. Tại đây, Kính Hồng Trần gặp được Mục Lão, y rốt cuộc cũng hiểu được vì sao ban nãy đám người Bản Thể Tông cầm đầu là siêu cấp đấu la trên 8 cấp cũng phải quay đầu bỏ về. Sau khi xem qua tình hình của Mã Tiểu Đào, gã cũng nhìn ra cô bị dị hỏa cắn trả. Bởi thế, Kính Hồng Trần cũng bất lực không thể cứu chữa. Khi vị đường chủ Minh Đức Đường từ bỏ ý định lấy lại thẩm phán chi kiếm và tay không trở về thì y bất ngờ bị Mục Lão ngăn cản. Mặc dù gã ta được mời vào Hải Thần Các, nhưng học viện Sử Lai Khắc dĩ nhiên không phải nơi ai muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Bởi vậy, Mục Lão yêu cầu Kính Hồng Trần để lại một kiện hồn đạo khí cấp 9 làm vé vào cửa Hải Thần Các. Bất lực trước uy áp và sức mạnh của Mục Lão, Kính Hồng Trần đã phải cắn ruột giao ra một cái hồn đạo khí phòng ngự tên là Hồng Trần Tí Hữu mới được thả ra. Lúc này, Kính Hồng Trần đã cảm nhận sâu sắc câu nói trộm gà không được mà còn mất nắm thóc, hồn đạo khí cấp 8 thẩm phán chi kiếm không thể lấy về lại, mất thêm một cái hồn đạo khí cấp 9 nữa. Tuy nhiên, trong nguy cơn giận thì Kính Hồng Trần đã tức đến nỗi suýt hộc máu mồm. Trước khi đi vào học viện Sử Lai Khắc, gã ta đã bố trí 8 cái định trang hồn đạo khí cách học viện chừng mấy ngàn thước, trong đó có 4 cái cấp 9, 4 cái cấp 8. Chỉ cần hắn ra tín hiệu thì lập tức có thể phát động công kích về học viện và thành Sử Lai Khắc. Những cao thủ cường đại dưới tình huống không chút chuẩn bị cũng không thể ngăn cản được đòn tấn công bất ngờ của những hồn đạo khí cường đại như vậy. Nhưng hiện tại, 8 kiện hồn đạo khí kia không cánh mà bay, hiển nhiên là do Mục Lão đã sắp xếp để Tiên Lâm Nhi và Tiền Đa Đa đi nhặt về trong lúc ông giữ chân Kính Hồng Trần. Dù cho Minh Đức Đường nổi tiếng rất giàu có, nhưng bấy nhiêu cũng đủ cho vị đường chủ kia đau lòng rứt ruột một đoạn thời gian đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!